The forest and the village are inseparable. As for the ethnic minority people, no matter where they live, in the north, the central region, or the central highlands, forests are their source of life, their flesh and blood, and what they treasure the most. The forest protects and nurtures the whole village, provides water for production and daily life, medicinal plants for healing, logs for building houses, firewood for cooking. Above all, it is the place where people maintain their culture and practice spiritual customs. Forest belongs to ethnic minority villagers, so protect them is a must. Protecting forests means protecting the life of ethnic minority villagers. That's always in the minds of the majority of ethnic minority people in mountainous areas. Community forests or forests of villagers, in the words of ethnic minority people, have existed for generations now. They are always associated with the livelihoods and the spiritual life of ethnic minority communities in the mountainous areas. In recent years, following the state policy on forest management, some localities have allocated forest land to communities for management and long-term use for forestry purposes. Communities have also been given quotas on forest management, protections, regeneration, and afforestations. The positive effects of many community-based forest management models have partly confirmed that forest land allocation is in line with the practices of ethnic minority people. Bắc Lãng is a remote mountainous commune of Đình Lập District, Lạng Sơn Province. It is among the poorest communes in Vietnam, with the proportion of poor households in 2005 being 90%. Before 2006, there were many limitations in the use and management of forests and forest land in Bắc Lãng, although some households and individuals were granted with the Forest Land Use Right Certificate, according to Decree No. 2 of the government, aka the Green Book. The allocation of forests and forest land was uneven due to people's various needs. Some households were allocated with hundreds of hectares of forest land, whereas some others were given only 0.5 hectares or even no forest land for cultivation. The disputes, conflicts, and unsolved problems related to forest land allocation resulted in many difficulties in forest protection. Nó sinh ra về mâu thuẫn, cháy rừng suốt ngày lẫn đêm. Thì người này thì tranh, người có người không. Lúc bây giờ 2003 thì có người là có rừng người ta phát trồng cây thôn, trồng cây nhân dân, nhưng mà người không có một mảnh nào. Thế thì mâu thuẫn thì người có người không thì cứ đi là tức là người từ đốt thôi, chứ còn mình không bắt quả tang, nhưng mà cứ biết cháy rừng cả ngày lẫn đêm. Mà cho đến là nhà cái nhau rồi, cho đến là chính quyền địa phương mà giải quyết cũng không nổi, vì cái đất rừng nó không đồng đều mà giải quyết cũng rất là khó. There were some cases in which forests were under management of state forest enterprises, SFEs, instead of the households in the middle of the forests. They lived in or near forests, yet they have no forest land for cultivation. SFEs were far away, yet they had to manage a large area of forest. Meanwhile, those who lived near the forest had no forest land. There were heaps of contradictions.
The local people were stricken with poverty. Many households and even a village had to move to other provinces to earn a living. That required a change in management, planning and adjustment of forest land from the authority to every household in Bắc Lãng commune. Cả xã lúc bây giờ thời điểm đấy là có 264 hộ thôi, là không có nhiều, cả vùng cao có 264 hộ. Thì 264 hộ này đều có ý kiến là đưa đơn xin, tức là điều chỉnh đất rừng. Thì lúc đó là có cái họp là đơn xin họ dân là tự làm đơn xin điều chỉnh đất rừng. Thì bắt đầu về xã họp rồi thành lập ban cùng đàm phán với huyện xuống xã họp. Công tác giao đất giao rừng không phải là ngày trước ngày sau mà giao được. Đấy, trong quá trình giao đất giao rừng có thôn phải họp đến 10 lần. Đấy, có thôn họp đến 15 lần. Vì bà con nó chưa hiểu được về cái tính chất giao đất giao rừng là như thế nào. Và trong cái điều kiện mà nhường nhịn cho nhau là như thế nào cả. Ensuring smoothness and fairness in forest land allocation was a very difficult task. It was necessary to gradually resolve the conflicts between the households with a lot of forest land and little or no forest land at all, between the Tây and the Dao ethnic minority people, because the Tây people led a comfortable life as they lived by the roadside or by ravens, while the Dao people had no fixed area of land under cultivation since they led a nomadic life. Many meetings were held to figure out the solutions. The local people wrote applications to acquire the SFE land plots that had been fully exploited and left abandoned and unmanaged. The Tây and Dao villages also got together to reach a consensus on boundaries of their cultivated land. Local households negotiated with each other, measured and defined the forest land area under their management by themselves. Giao cho gia đình nhận cái chỗ tốt nhất, còn lại cái chỗ là khó xa để giao cho thôn bản là tư chỉnh người trong làng. Ví dụ có 50 ha rừng này là sau khi anh lấy cái hạn mức của anh chọn chỗ đẹp nhất là 10 ha. Thế còn coi như là 40 ha là anh được phép là cho anh em cô dì chú bác ở trong thôn. Giao ở đây là giao đến tận hộ và đã có sổ đỏ đàng hoàng và trên thực địa. Ngày trước là gọi là cũng giao nhưng mà giao chỉ gọi là anh đến đây tôi đến kia, nhưng mà nó không cụ thể. Nhưng mà kỳ này giao có sổ đỏ ấy, thì có mốc giới đàng hoàng, mốc giới giữa hộ này và hộ kia, chứ không có cái chuyện là chồng lấn nhau hay là trùng lắp nhau như ngày trước. During the forest land allocation process, the local people received training and had full awareness of their rights and responsibility in forest management and protection. Household forests were reserved for growing acacia trees and other trees for production purposes in order to boost households' economy. Community forests were well managed to protect water resources and environment and to grow native forest trees. It was very difficult to allocate forest land to households in a fair way. However, difficult didn't mean impossible. Forests were gradually revived. Human beings protected forests and forests nurture human beings. The life of the local people was gradually stabilized and enriched. Công tác giao đất giao rừng này là không có địa phương nào bằng như Bắc Lãng được. Phải nói đúng là như Bắc Lãng được. Cho nên cái thứ nhất là về cái sự công bằng. Cái thứ hai là cái sự thấu đáo đến mọi người dân. Đây là người dân đứng ra để giao đất giao rừng cho nhau, chứ không phải đây nhà nước chủ yếu là mình đứng định hướng và đồng thời là cấp ngân sách thôi. Thế còn cái tuyên truyền mà để cho bà con nó hiểu rõ ra, mà để coi như cùng nhau nhường cơm xẻ áo cho nhau, nhường nhịn đất rừng cho nhau, thì là cái này phải do nhân dân. Đấy, nhân dân ý thức về công tác tuyên truyền cán bộ. Sau khi mà dân nó đã nghe ra rồi và đồng thời đã thấu hiểu rồi và đồng thời là sẵn sàng chia những cái mảnh đất của mình cho các hộ khác cùng nhau dùng, thì đây mới là một cái cuộc cách mạng. After about 10 years of allocating forest land and granting the forest land's use right certificate to local households, the economy of Bắc Lãng commune has shifted rapidly with a focus on forestry economy.
The local people can set their minds at rest and concentrate on growing trees on their allocated land, take measures to zone off, protect forest land, and promote a natural regeneration of forests. Accordingly, their life has been improved both materially and spiritually. The poverty rate in Bắc Lãng commune reduced from 90% in 2005 to 58% in 2016. Trong những năm qua, công tác trồng rừng trên địa bàn của xã Bắc Lãng cũng đã đem lại những hiệu quả thiết thực và góp phần vào công tác xóa đói giảm nghèo chung của địa phương. Đặc biệt là các hộ gia đình người ta xác định được cái mảnh đất rồi mảnh rừng để người ta yên tâm để quản lý bảo vệ và sản xuất kinh doanh. Tất cả các cái hộ mà được nhận rừng và đất lâm nghiệp thì hiện nay họ đang tổ chức sản xuất phát triển lâm nghiệp rất là tốt. Từ cái xã mà có cái tỷ lệ hộ nghèo trước đó là trên 90%, đến nay thì đời sống vật chất và tinh thần của bà con nhân dân đã dần được cải thiện. Hộ nghèo, tỷ lệ hộ nghèo xã Bắc Lãng hiện nay là chỉ còn gần 50%. About 7 kilometers from the heart of Bắc Lãng commune is Khe Váp village, the main living place of the Tày, Dao, and Nùng ethnic minority people. The local paths are filled with mud after rainy days. Mobile phones can have cellular signals only when they are put in special places. That shows the difficulties in the life of the local people. However, not many people know that while many localities are facing illegal deforestation, the natural forests in Khe Váp village are still green and luxuriant. It is attributed to the forest protection rules that originated from the love for forests of the local people. Cái rừng ở đâu cũng có liên quan đến dân, phải không? Tức là cái rừng đầu nguồn thì chắc chắn ở dưới chân sẽ có rừng của gia đình. Thế là gia đình đấy gọi là cứ như gia đình đấy cứ đến cái rừng đấy thường ngày ấy là cũng coi như là bảo vệ rồi. Đấy, là nhìn thấy có chặt hay không, có tiếng động gì phải có trách nhiệm về bảo vệ, báo với thôn. Về cái vấn đề lấy cây về làm nhà thì không cứ, tức là không ai mà dồn hết vào đấy, vào rừng lấy cả trong rừng cộng đồng để mà làm. Thì cũng theo quy định là cứ lấy ở trong rừng mình đã, thiếu rồi mới vào rừng cộng đồng đấy. Trên một khối ấy, nó cũng có quy định trên một khối là xin ý kiến của làng của tôi muốn lấy cái xà hoặc là lấy một bộ khung cửa sẽ phải báo cho trưởng thôn để biết và vào lấy đến đủ thôi, ý đấy. The watershed forests in Khe Váp village are mostly old, primeval forests. Exploitation is banned in these forests as they are the living places of sacred spirits. On the other hand, the strict regulations set by the community aim to protect forest animals, trees, and resources. Apart from the sacred forests, where no one is allowed to enter or cut down trees, the local people also maintain and protect production forests for exploitation of minor forest products. Most community forests are protected and managed by local organizations. For example, the Youth Union, the Women's Association, and the Veterans Association of Khe Váp village. The forests now have their masters, so others cannot trespass. Accordingly, they are kept intact. Cái đối tượng để chia ra bảo vệ, tức là nó vẫn chung một cái khung. Đấy, nó là trong một cái khung là tất cả do thôn quản lý hết chứ không phải là thanh niên giao cho thanh niên để với phụ nữ là để những cái chỗ nào còn trống cây kiếc là phụ nữ trồng vào, thanh niên trồng vào để bảo vệ lấy cái riêng đấy thôi. Nhưng mà một khi đã phát ở đâu mà làm việc gì phải thông qua làng hết, thế là nó lại thông qua chung cả thôn luôn. This medicinal forest, covering an area of around 17 hectares, is protected by the Women's Association of Khe Váp village. As for not only Miss Chung, but also most of the local people,
This forest is considered a miniature hospital of the entire village, so they protect it very strictly. Vì rừng thuốc nam của chúng tôi nó cũng như là chúng tôi coi nó như là một cái bệnh viện. Vâng ạ, thường hàng ngày ví dụ như chúng tôi bị cảm sốt, nhức đầu hay là ai đó bị đau lưng hay bất kỳ một cái bệnh gì thì chúng tôi cũng thường xuyên vào đây hái thuốc về để chữa bệnh. Trên rừng này có rất nhiều bài thuốc quý, như ví dụ như thuốc chữa bệnh gan, bệnh dạ dày và bệnh đau lưng. Vân vân. Cái rừng này là thuốc mọc từ ngày xưa đến bây giờ. Vì vậy chúng tôi thấy có nhiều cây thuốc quý lên chúng tôi quy hoạch lại để là rừng thuốc nam. Chi hội phụ nữ Khai Váp là luôn luôn bảo vệ và quản lý khu rừng này rất chặt chẽ. Mỗi tháng chúng tôi đi một lần. Ở trong rừng phụ nữ chúng tôi giữ được rất nhiều cây quý, ví dụ như cây trám, cây sâu cước, có cả cây lim nữa, cây rẻ nữa, táo nữa. Chi hội chúng tôi có 15 hội viên, chúng tôi chia ra làm 3 tổ. Mỗi một tổ là chị em chúng tôi phân một chị tổ trưởng. Thì mỗi một tháng chúng tôi đi chăm sóc và bảo vệ rừng một lần. Chúng tôi cấm không cho những người ở bên ngoài thì vào chặt phá hay là đốn cây hay đốt rừng, mà kể cả những thành viên trong thôn là chúng tôi cũng ngăn cấm điều này và cũng thông báo cho tất cả từ thôn cho đến xã. Cho nên là cũng không ai dám vào đây chặt phá hay làm gì ở cái khu rừng này cả. Khai Váp village has about 300 hectares of forests, of which 230 hectares have been allocated to local households for management, and the rights to use and manage 70 hectares of watershed forest have been granted to Khai Váp village by the People's Committee of Đình Lập District. Quite a large area of forest has been allocated, and the allocated forests are in different states. It is because before 2007, except for sacred forests and watershed forests, most forests in Bắc Lãng were degraded, yet regeneratable forests. The presence of the luxuriant green forests here has confirmed that the forest land allocation is a sound policy, and community-based forest protection and management are effective. Above all, it is primarily attributed to the enthusiastic support of the local people through their voluntary contributions to the formulation of the regulations on forest management and protection of every village and of the clear regulations on fair sharing of forest benefits. In August 2016, heavy rains and floods occurred in Phìn Ngan commune, seriously damaging many important works. Sùng Hoàng was the village that suffered the most. The suspension bridge, also the only path leading to the village, was swept away in the floods. Many houses were completely washed away. 3 people lost their lives. Phìn Ngan was reduced to rubble after the floods. However, CIRUM, the opposite village which is separated from Sùng Hoàng by a path, was safe and sound during the floods. Some people said that CIRUM was safe because it was located at high altitudes or because it was lucky. However, perhaps the most reasonable and scientific explanation is that CIRUM kept luxuriant forests. Trên địa bàn xã là có nhiều thôn, đặc biệt là khu vực bị mưa cục bộ đó, thì một bên là thôn Sùng Hoàng, thì cái việc rừng cây ở khu vực thôn đấy từ trước đến nay là công tác bảo vệ. Ngày xưa cũng đã có những thời kỳ bị phá rừng, có những cái ảnh hưởng. Cho nên là từ đó thì cũng gây ra cái việc lũ quét sạt lở lớn hơn. Thế và so sánh với thôn phía bên này, thôn CIRUM, thì như vậy là công tác bảo vệ, quản lý trong cái rừng, đặc biệt là trong khu vực rừng cộng đồng của thôn thì được tốt hơn. Thế và từ đó thì có thể so sánh với các thôn trên địa bàn xã rằng là các thôn mà chúng ta quản lý
cộng đồng người ta có ý thức tốt trong vấn đề bảo vệ, quản lý rừng thì sẽ tránh được một phần nào đó cái việc tình hình biến đổi khí hậu cũng như là cái việc trực tiếp là gây ra sạt lở, lũ ống và lũ quét. Seeing the luxuriant green forests of CIRUM, not many people knows that 30 years ago they were bare land and cogon grass hills. According to Mr. Chao Văn Chen, a village elder, the forest in CIRUM used to be unowned for consecutive years. People from other communes entered these forests to collect firewood or cut down nodding bamboo plants, while the local villagers burned some woodlands for cultivation. Therefore, before 1988, apart from Chia Forest and a 2-hectare spiritual forest, CIRUM was filled with bare land and cogon grass hills only. Without forests, there were landslides on rainy days and sultry winds and scorching heat on sunny days. Without forests, the local descendants would have neither logs for building house nor firewood for cooking. With that thought in mind, the local villagers got together and stayed determined to protect the forests from trespassers. Hồi xưa này nó cháy rừng, chưa có luật cấm rừng, không biết, mà ở đây chỉ có cấm được từ ở đây đến mấy ở dưới là có một ít thôi, còn đồi sau này, 2 đồi bên cạnh là cũng chưa có. Hồi xưa phát nương xong từ đấy là cấm không cho bà con phát nương, là cấm để phát triển rừng. Trong thôn cấm thôi chứ không phải là nhà nước hoặc là xã vào bắt vệ bảo mình cấm đâu. Đấy là trong thôn tự bảo vệ, tự cấm hết cả làng thay ca đi cấm. Tức là cấm hết không cho người ta chặt vào lên trên đấy, cấm 2-3 năm liền. Xong bắt đầu nó mới hiểu được, nó không lên phá chặt cây vào cái gỗ ở trên này thôi. A guard station was built to protect the forests. The patrol members took turns to guard the forests every day for 3 consecutive years. Village conventions and regulations on forest protection were set up. The local people protected every bamboo shoot, prevented buffaloes and cows from entering the forests, captured anyone who went there to cut down trees and set clear fines for those who violated the rules. In fact, those fines were not regulated by any legal framework and even against the law. The village elders knew that, and so did the entire village. But who would protect the forests if it was not the local villagers? Gia đình nào thả trâu vào để ăn măng thì lúc đầu thì một cây măng thì 500, sau này đến 1.000, sau này mấy năm trước 2.000 đến 5.000 một cây măng. Đấy, lúc đấy dân mới là không chăn thả gia súc vào đấy. Nếu bạn khác đến hái lấy cây hoặc là lấy bầu đấy, chúng tôi còn thu cái chỗ lâm sản xong mới còn lúc đầu thì có thể nhắc nhở, lần 2 tôi đã phạt theo cái một cây bầu là bao nhiêu nghìn, 5.000, đấy là 5.000 cây lúc cách đây 3-4-5 năm rồi. Forests will protect human beings if they are not harmed. Nothing can prove it better than what happened during those torrential rainy days in Phìn Ngăn. The forests in CIRUM have come back to life after 30 years thanks to the village conventions and regulations on forest protection. Many regulations, including the ones on fines for trespassers, reflect the spontaneity of a community with an ardent love for forests, but they will surely be maintained thanks to the consensus of the whole village and fairness in sharing of benefits from the community forests. Ai chặt cũng phải được thống nhất ở trong thôn bản mới được chặt, chứ không được tự ý đi chặt một cây gỗ. Ví dụ đi làm nhà nhá, cái nhà ông làm cái phang, cái nhà ông là được nhà to, ví dụ là lấy 8 mét là ông được phép chặt 8 mét, chứ ông không được chặt cây là 9 mét hoặc 10 mét. Apart from protecting the local forests,
CIRUM villagers also pay great attention to developing native plant species under the forest canopies for long-term benefits in order to raise their income and lead a stable life. Amomum fruits are grown under the forest canopies and around the houses of the Red Zhao ethnic minority people. Growing amomum fruits under the forest canopies in CIRUM village in particular and in Phingan commune in general has not only brought about high economic efficiency, but it is also the initiative for protection and development of watershed forest resources and for preservation of the traditional cultural values of the Red Zhao people. Đối với cây sa nhân này thì không hại đất mà cũng không hại cây vì nó rất tốt, cũng là một cái mình trồng xen lẫn với cây cối. Sa nhân tím này phải bán tươi, phải đắt, một cân hơn 200.000 cân, một năm chỉ có một vụ thu lại. Mình cứ đi phát gốc mà như thế này thôi, phát xong là nó một năm nào cũng thu được một ít. Năm ngoái thì mình bán ra thị trường mình bán được tạ tư, quy ra tiền thì tầm hơn 30 triệu. Since 2014, when it was officially allocated with over 200 hectares of traditional forest, CIRUM village has effectively carried out forest management and protection. The local forests are classified into different types according to their value. For example, watershed forest, sacred forest, or forest with amomum fruits under its canopy. Forest protection rules have been maintained. Many native plant species have been grown on a trial basis and developed by the local people thanks to the knowledge and experience handed down from one generation to another. These plant species are contributing to stabilize the locals' livelihoods, preserving their cultural identity, and managing watershed forest resources in a sustainable manner. However, the local people haven't received any funding for forest protection, showing the locality fairness in forest protections. Gắn với việc bảo vệ phát triển rừng và giao rừng cho cộng đồng thì cái việc chi trả tiền dịch vụ môi trường rừng là cũng được sự quan tâm thích đáng. Tuy nhiên thì trên địa bàn huyện Bát Sát có 23 xã thì chỉ có 12 xã là nằm trong lưu vực các nhà máy thủy điện. Và cái tiền được chi trả cho nhà máy thủy điện chi trả theo quỹ bảo vệ môi trường rừng. Tuy nhiên cái mức chi trả ở các lưu vực các nhà máy nó có khác nhau. Từ đó là có nhân dân có những cái thắc mắc, có những kiến nghị. Xã chúng tôi là có 5 nhà máy thủy điện, thôn chúng tôi lại nằm ngoài nhà máy thủy điện là không được hưởng cái chế độ dịch vụ bảo vệ môi trường rừng. Tôi cũng rất là mạnh dạn kiến nghị đề xuất nhà nước của chúng ta nghiên cứu bổ sung luật, sửa đổi luật để cân đối hoặc chia sẻ tất cả các cái khu rừng nào mà không nằm trong lưu vực cũng được chi trả, nhà nước chi trả cái dịch vụ môi trường rừng, bởi vì cái khu rừng của chúng tôi phía dưới còn nhà đập thủy lợi của xã khác cũng đang dùng cái nguồn nước của chúng tôi. Hương Sơn, a mountainous district of Hà Tĩnh province, has 85,000 hectares of forest land and forest, mostly natural forest. After the August Revolution, the entire forest area of Hương Sơn was allocated to SFEs. In 1989 to 1990, the local forests were on the verge of exhaustion. That urged the government to issue a series of decrees. For example, Decrees number 2 in 1994, Decree number 163 1999 on forest land allocation, Decree number 181 2004 on the implementation of the law on land, etc. Being aware of the great significance of forests to the locals' livelihoods, Hương Sơn district has successfully allocated forests and forest land according to Decree number 2 CP and Decree number 163 1999. Hầu hết các xã mà trên cái diện tích các lâm trường bỏ lại thì đều giao lại được cho các hộ gia đình. Vì vậy rừng được bảo vệ khá sớm, cho nên
có nhiều diện tích rừng tự nhiên vẫn được bảo vệ duy trì cho đến ngày mà chúng ta chủ trương rà soát lại 3 loài rừng theo chỉ thị 38 của Thủ tướng Chính phủ. Theo cái tiêu chí trước đây thì diện tích đó là rừng phòng hộ, nhưng mà theo tinh thần chỉ thị 38 thì nhân dân rồi chính quyền địa phương đã chuyển toàn bộ diện tích rừng phòng hộ mà giao cho các hộ gia đình sang rừng sản xuất. Trong một thời khắc ngắn, chuyển ồ ạt hơn 1.000 hectare từ rừng phòng hộ sang rừng sản xuất, và đã làm cái chuyển đổi mục đích từ rừng đáng có khả năng phục hồi tái sinh thì chuyển sang là cho phép họ là xẻ phạt, và đặc biệt rồ lên từ những năm 98, 99, 2000, mà đặc biệt mạnh là từ 2003 lại nay thì toàn bộ cái rừng của Hương Sơn thì gần như là bị phạt trồng kéo hết. About 20 kilometers from the heart of Hương Sơn District, Sơn Lĩnh is a mountainous commune in Hương Sơn District, Hà Tĩnh Province. Just like many other local communes, before 1994, the natural forests in Sơn Lĩnh were severely exploited and then returned to the commune for management. In 2005, the government implemented a policy on reviewing the 3 types of forests. Accordingly, the People's Committee of Hà Tĩnh Province made the watershed forests into production forests and allocated them to the local households for growing acacia trees. The shift to industrial crops helped improve the livelihoods of the local people. However, facts shows that the soil started to degrade after 2 or 3 times of growing acacia trees and must be fertilized at the 3rd time. Accordingly, at a certain point, the entire forest land will be exhausted, thus becoming bare land and affecting the water for production. Being well aware of that, as well as the functions and importance of watershed forests, the authority of Sơn Lĩnh Commune and the local people insisted on allocating the forests to the community instead of households in order to protect water for production and daily life. Sơn Lĩnh là một cái vùng đất là chủ yếu dựa vào nông nghiệp. 95% dân cư sống bằng nghề nông nghiệp. Thiệt tại như này, nếu như giao rừng cho người dân thì cả cái nguồn hồ nước đập nó sẽ bị cạn kiệt ngay. Cái thứ hai là nó ảnh hưởng đến cái vấn đề đời sống dân sinh cũng như sinh hoạt của nó. Đặc biệt là nếu như những cái nơi nào mà giao rừng hẳn mà để nhân dân cào trọc thì giếng nước đến mùa hè là cạn ngay, rồi kể cả hồ đập vẫn cạn. Chính vì vậy Đảng ủy chính quyền sẽ thấy như vậy là cần thiết phải cho dân bàn và có một cái giải trình cho nhân dân, nên là không nên giao tất cả. Tuy nhiên thì sau khi đó là có ý kiến như vậy là báo cáo lên đến cấp huyện, cấp tỉnh thì người ta vẫn không đồng ý chủ trương. Tuy nhiên Đảng ủy chính quyền bảo vệ rất quyết liệt và đưa ra hội đồng nhân dân để quyết nghị. Từ cái việc đó cho nên là Sơn Lĩnh đã giữ được là một diện tích rừng rất lớn. Các cái diện tích đất trồng nuôi trồng thì giao cho gia đình cá nhân để người ta phát triển kinh tế bằng hình thức là trồng cây nguyên liệu. Còn đối với các cái rừng đầu nguồn, đập nước thì không thể giao cho hộ gia đình cá nhân được, mà phải là cộng đồng dân cư quản lý để đảm bảo về cái môi sinh môi trường, đảm bảo về cái nguồn nước, vừa là tưới tiêu sản xuất nông nghiệp, vừa phục vụ dân sinh. This fact in Sơn Lĩnh Commune, Hương Sơn District, shows a way to protect natural forests, which is associated with water protection to serve the daily life of the local people. No matter whether the locals were officially granted with forest land use rights and those rights were legally recognized or not, and whether early or late allocation of forests and forest land was made, it is undeniable that the people in Sơn Lĩnh have protected the local forests since 1991 to 1993, and the forest protection has been carried out effectively. It is simply because nothing but the forest bring new life to the whole village. Bây giờ mà Đảng ủy chính quyền có chủ trương giao cái rừng cộng đồng này cho từng hộ dân thì nhân dân cũng không đồng tình. Là người ta thấy cái lợi ích rất rõ rồi, bởi vì đặc biệt là những cái mùa nắng nóng của tháng 6, tháng 8 thì khi đó là cái mùa hạn hán rất cao, nhưng mà rõ ràng Sơn Lĩnh là vẫn giữ được nguồn nước đập để tưới tiêu, đặc biệt là phục vụ sản xuất nhân sinh và đời sống của người dân. Đối với địa phương Sơn Lĩnh thì đã giao như vậy là cho 7 cái thôn có rừng cộng đồng là với diện tích gần là 450 hectare. Thì đang trong cái thời kỳ là coi như là bảo vệ rất tốt.
nói chung các cái thôn đều là cử người là thường xuyên là ngày đêm là coi như là để bảo vệ cái rừng cộng đồng. Cái người dân mà đã giữ lại rừng, những cái mối bất hòa mà thời kỳ gáy gó nhất là thời kỳ 90 91, từ cái nạn khó khăn của các hộ gia đình buộc phải vào rừng tự nhiên kiếm á, thì các cái xung đột giữa các cái hộ gia đình và giữa các cộng đồng thì chỉ có rừng mà tạm thời giao cho cộng đồng giải quyết được. This reservoir supplies water for rice production of the people in Village 8, Sơn Lĩnh Commune, Hương Sơn District, Hà Tĩnh Province. In 2016, with the consent of the local villagers, Mr. Quốc Bao's family contracted to build this reservoir in order to boost his household's income. Keeping fish, raising chickens, doing the gardening and growing crops are the everyday tasks of Mr. Quốc Bảo and his family members. In the first year, his family earned almost no profits due to high initial investment costs. However, their income has increased this year. The reservoir doesn't generate a high income, yet it creates stable livelihoods, boosts his household income and contributes to protecting the local forest and water for irrigation. Thì giờ làm là coi như một năm rồi, là nếu thu hoạch thì được đại khái kinh phí thì bỏ ra thì cũng nhiều, nhưng mà giờ một năm rồi là coi như một năm phải được cả gà cả cá giờ được khoảng 20 triệu. Tôi bảo vệ rừng cho cộng đồng, vừa coi như lợi ích cả của tập thể, vừa của gia đình. Nếu như ai mà làm cái công tác bảo vệ rừng thì người đó được phép là khai thác cái nguồn thủy sản ở đập nước, thì hai bên đều có lợi. Ngân sách địa phương là phải trả theo tháng cho bảo vệ, ít lắm nữa thì cùng một tháng cũng phải mất vài triệu đồng, là tiền công cho họ, thì khi đó họ mới ấy mà, chứ không nếu mà có cái đập nước như thế này mà cho họ chăn nuôi phát triển cả ở bên dưới đó thì như vậy là hai bên là đối trừ nhau. Chính quyền cũng không phải chi ngân sách là trả cho người bảo vệ đập, bảo vệ rừng, mà ngược lại cái người bảo vệ, người thâu đập cũng không phải trả cho chính quyền. The forest protection model in Sơn Lĩnh Commune has shown that giving the community the rights to manage and protect watershed forests not only ensures effective forest and environmental protection, stable livelihoods for the local people, but also helps save the state budget for forest management boards. Indeed, this community-based forest protection model fulfills the locals' expectations. The authority of Sơn Lĩnh Commune has offered enthusiastic support and created favorable conditions for the implementation of this model. Accordingly, the watershed forests have received the best protection and they have promoted their roles and functions. This fact also shows that the linkage among households with the same purpose, concerns and rights to use forest land should be replicated, encouraged and given favorable legal conditions. Lâm Hóa is a particularly disadvantaged commune in Tuyên Hóa District, Quảng Bình Province. Over 40% of the population of this district is occupied by the Mã Liềng ethnic minority people. This relatively wide commune is characterized by terrain fragmentation, inconvenient transport, and severe lack of land for production, so the local people lead a very difficult life. More than 50% of the local households are stricken by poverty. Địa bàn xã Lâm Hóa thì trước đấy là bà con đồng bào dân tộc là đang còn du canh du cư, cho nên xuất phát từ chỗ đó thì đến năm 1997 thì Đảng và nhà nước và chính quyền địa phương có chủ trương định canh định cư đối với bà con đồng bào dân tộc để thuận tiện trong việc là quản lý cũng như là trong công tác sản xuất, cũng như là cái việc giáo rừng và bảo vệ rừng. Bao rồi là đến năm 1997 thì bao huy động bà con nhân dân định canh định cư tập trung tại những cái vị trí mà đã được xã quy hoạch.
In their former residing place, there were forests where Cao villagers collected forest products and raised livestock to serve their daily needs. Despite living in poverty, they were never afraid of hunger because forest products were diverse. However, in 2003, under the sedentarization program of the government of Vietnam, the Mã Liêng ethnic minority people moved to a new place, where they built 3 villages, namely Kè, Cao, and Chuối. They live near forests, yet the forests are managed by the Management Board of Protection Forests. The entire Cao village has only 0.3 hectare of land for wet rice cultivation, but it is jointly owned by 34 households with 148 people in total. The local people severely lack land for production, specifically for wet rice cultivation, yet they have no forest to rely on. How can they live? How can they maintain their livelihoods? For many years now, they have to live on food supported by the government. Vì đầu tiên thì chúng tôi là cũng vất vả nhiều. Vì đây là vất vả rất nhiều, nhưng con ban canh định cư là chuyển đây về một thời gian thì chúng tôi là họ cung cấp gạo cũng đã nhiều để cho anh em ăn sản xuất trong làng trong bản. Mặc dù ở gần rừng nhưng mà lại không có diện tích đất để là sản xuất và canh tác cái khu đất đó. Thì xã có chủ trương là cũng đề nghị với ủy ban huyện để là làm việc với lâm trường để là chuyển giao số diện tích đất đó lại cho bà con để là bà con có cái diện tích đất rừng để bảo vệ rồi sản xuất trên khu diện tích đất đó. In 2013, the government acquired forest land from the Management Board of Protection Forest and allocated it to Cao village for management and protection. The village zoned out and protected natural forests and the forest areas for economic purposes and the forest areas with the combination of afforestation and agriculture. These areas were allocated to different household groups for joint management and use. Since the allocation of community forests and forest land, the local people, whose life is dependent on forest, have witnessed gradual improvements in their living standards, and natural forests have been protected more effectively. Trước đây là dân còn du canh du cư là kiểu làm tự do rồi là không có cái công tác bảo vệ. Kiểu trước đây là chặt đốt cốt tỉa cái sinh sống ở trên rừng đó. Chứ cũng có công tác bảo vệ, chứ từ cái khi mà phân bảo vệ thì người dân có trách nhiệm hơn. Không phá rừng, không đốt nương làm rẫy, chỉ có sản xuất ở là đất san ủi, đất ở dưới thấp quy hoạch thôi. Từ lúc giáo rừng đến bây giờ là trong làng bản và các dân vẫn đỡ phá hơn. Do trong tổ bảo vệ hay đi tuần tra, 11 người là có một người tổ phó tổ trưởng nữa, đang đi theo tuần. Miss Liu, a village elder, never forgets the day when life was so hard that the local people only had yam and lesser yam to stave off hunger. Hai nhà này nhà cái em cái này chứ nhà bà nào mà về trước cũng đập nấu gì, đập nấu mà nuôi được con đó nè, chắc đập nấu thế nào, đập nấu là mình đẻ con mình đi ra là ăn luôn. Khổ nhất là khổ. Dưới đây đỡ bây giờ cảm ơn ơn nước. Their life has changed since they were granted with the Forest Land Use Right certificate. Thanks to the forests, the Mã Liêng people here now lead a more stable life. Cái đây chị lâu chị ơi, hơn các khăn khổ chừng qua ông bà. Trưa nay hơn ca con đây ăn mà giúp ai miếng tôi nên mới cầm lờ mà thôi trong yên chừng lời chị ơi. Cái làng Cà Bày này thì nguyên nó là nằm ở bên huyện Đắc Hà, khi mà thuộc xã Hà Mọt. Thế mà khi mà tích nước thủy điện Pleikrong thì vùng đất của họ, làng của họ là nằm dưới lòng hồ, cho nên là buộc phải di dời họ sang bên kia sông thì nhập vào
lập thành một xã mới là xã Hờ Mon, thuộc huyện Sa Thầy. Thì khi lên đến đó thì đất ruộng họ chưa có, tất cả đất nằm bên này cả rồi điều kiện sinh hoạt không có, và phải nói rằng là kinh nghiệm về mặt di dân tái định cư của chúng ta nó cũng còn đang có những cái vấn đề thiếu sót, cho nên là quan tâm nó chưa hết được những cái tác động về cuộc sống của họ, cho nên phải nói rất là khó khăn. Và trong đó vấn đề nước là một vấn đề quan trọng, rất khó khăn về nước. Mùa khô là đào giếng sâu đến cả hàng 20 mét cũng vẫn không có nước. Mặc dù là ngay phía bên dưới của họ, tức là hồ thủy điện Ba Lê Crong, nhưng họ nằm trên đỉnh đồi, cho nên không thể nào có nước được. Còn rừng thì nó kiệt rồi, nên mùa khô nó cũng không có nước, tất cả những cái mặt suối đều khô cả. In their former residing place, Sabing Commune Sathe District, Kabe villagers had all the traditional forests like the indigenous peoples in the Central Highlands, including sacred forest, watershed forest, and forest for collective use. They maintained and promoted their cultural identity, beliefs, and forest protection regulations effectively, and led a stable forest-dependent life. However, when they came to the resettlement area, they did not have enough land for production. There were natural forests in their new living place, yet the resettlement project did not plan to allocate the forest to the local households. As the forest did not belong to the village, no one cared about or protected them. Consequently, after 5 years of resettlement, the natural forests here were devastated and there was only a small area of forest along the stream. The soil was exhausted. The wells in the village ran dry. Chúng tôi đặt vấn đề và làm việc với xã họ cũng đang rất là bí cái chuyện đó. Thì họ rất nhất trí là bây giờ phải chỉ có nguồn nước mà đảm bảo chất chính là phải từ rừng mà ra. Thì đặt vấn đề với huyện, thì xin phép tỉnh, thì tỉnh chấp thuận cho làm thí điểm. Về huyện rất là nhiệt tình, huyện Sa Thầy là hỗ trợ nghiên cứu rồi cấp cho khoảng gần cho làng thôn Cà Bày được khoảng gần 30 hectare rừng. Đồng thời là dân họ tự nguyện đứng ra nhận với công ty nguyên liệu giấy là giữ gìn 50 hectare rừng trên đỉnh đồi phía trên, vì nguyên liệu giấy là nằm phía trên, còn rừng mà giao cho làng thì nằm ở lưng chừng núi, thì họ là giữ toàn bộ số rừng đó, không lấy tiền, không lấy công. Rừng của họ thì là họ giữ, họ phát triển, họ canh gác bảo vệ, còn rừng nguyên liệu giấy họ cũng đứng ra là họ giữ cho, không cần lấy tiền, miễn sao là công ty nguyên liệu giấy đừng có động đến cái rừng đó. With full awareness of the rights to manage, use the resources of community forest and of the benefits they bring about. Since they were allocated with the forest, Kabe villagers have carried out effective forest protection activities. A core team was set up to conduct regular patrols. Kabe villagers were very active in forest protection and have timely detection of the acts that harm the local trees, forest land and water sources from the community forests. Thì mình đi tuần tra rừng có khi là 3-4 người cũng có, 5-6 người cũng có. Thì luân phiên nhau để tổ chức. Thì bởi cái hiệu quả của nó là trong khi mình họp hành, trong khi tổ chức họp mà mình cũng tuyên truyền cho bà con, nhắc nhở cho biết, lúc nào cũng nhắc bà con nên giữ rừng. Khi nào mà có dấu hiệu là xâm hại đến rừng là người ta bao về. Còn mấy ông thì bà con thì họ không có trách nhiệm, nhưng mà cái trách nhiệm họ gọi vào tổ bảo vệ là gọi cho anh em lên kiểm tra. Thì lúc nào nó cũng rừng nó cũng yên tĩnh, chẳng có động đậy vào cả, ai cũng không dám vào. Ví dụ như là họ lên trên cái rừng mà họ được bảo vệ, mà anh nào mà tắm rửa giặt giũ đó mà làm dơ nguồn nước đấy là họ sẽ lập tức là họ đuổi liền bắt phải trả lại vệ sinh. Anh nào lên đó mà chặt cây rừng, kể cả người trong làng hay là người làng khác đến, họ bắt được là họ phạt rất nặng, phạt theo lục tục của làng đấy. In Kabe, forest and forest land violation are criticized and punished according to the village rules, which are developed on the basis of traditional village regulations. The Zarai people in Kabe village have very strict forest protection rules. Those who break the rules have to pay a fine in kind, not in cash.
they have to offer a chicken, a pig or a goat, a cow or a buffalo, depending on the severity of their violations. The most severe penalty is expulsions from the village. That's the biggest fear of the people in the Central Highlands. Đó là cái luật từ hồi xưa, không phải bên này là mình cấm, không phải cấm từ hồi xưa rồi. Như ông già nói đấy, cái trước là phạt còng dê, còng heo, còng trâu, 3 thứ. Này vừa vi phạm nữa, chắc là phạt hơn nữa, 2, 3, 4 con. Thì trước đây mấy ông ngoài ấy, thì là mấy ông ngoài ông không biết, thì mấy ông cũng ra đó, thì là cũng có muốn xâm hại nhưng mà họ chưa biết, cho nên là anh em cũng có phạt nhưng mà phạt ít thôi, phạt một con heo 50 kg vậy thôi. Thì đây nhắc nhở đầu tiên, nếu mà lần sau là cả làng phải đi tới nhà luôn. Cái phạt nó hiệu quả là của người Gia Rai là không phải một hộ hoặc một người á, tức là cả làng luôn. Ví dụ như nhà ai mà vi phạm, nếu mà ông chịu phạt thì mình không nói, còn ông không chịu phạt á, là cả làng nó đi hết, kéo cả làng nó đi luôn, nó thấy cái gì nó lấy cái đó về. Mình là đủ con heo con trâu là xong. Nếu mà còn vi phạm nữa là có khi là mình đuổi ra khỏi làng. Đó là cái mức độ nghiêm trọng nhất đó. Không cho ở làng, là vì ông ở làng đây ông vi phạm rất nhiều rồi, vì không thể giáo dục được nữa, cho nên là họ mới sợ chứ. Cho nên luật làng này không phải là mình dựng ra phong tục tập quán của làng mình dựng để đó, không phải, mình phải làm thật, cho nên là người ta rất sợ. Riêng người dân tộc Gia Rai luật của đó rất sợ. Thanks to the strong will and solidarity of the whole village, the forests of Kabe people have been protected well. That shows the effectiveness of collective strength and solidarity. In the dry seasons of 2015-2016, while the Central Highlands suffered from severe droughts, these forests still supplied enough water to the local people. Sau 3 năm trời, bắt đầu từ năm 2016, thì cái rừng nó đã xanh tốt, là đăng ký lại và phát huy tác dụng. Thì đến tháng 6 năm 2016, cái năm ngoái, thời kỳ khô kiệt nhất, thì các làng xung quanh, rồi các xã xung quanh là khô hạn không có nước. Riêng là làng Cà Bày và dân xã Hồng Hoa thì nước tràn trề, nước dẫn từ sông suối về dày đặc, và dân thoải mái để dùng trong sinh hoạt cũng như là trong sản xuất, trồng rau cỏ, chăm bón vườn tược chung quanh nhà. Và sau khi về thì nắm được thông tin, thì đồng chí chủ tịch tỉnh đã trực tiếp vào kiểm tra, và đồng chí khen ngợi đây là một mô hình mà có hiệu quả tốt, cần phải rút kinh nghiệm và phát huy. These certificates of merit are clear demonstrations of Kabe's effective forest protections. Đồng chí chủ tịch tỉnh là kiểm tra tận nơi luôn, mà không biết mà nghe tin đâu mà chủ tịch nghe tin được là không biết nữa, nhưng mà tự nhiên là bữa đó là thấy cả đoàn xuống đây rồi gọi có mấy anh em cơ quan xã điện vào là có đoàn chủ tịch tỉnh xuống thăm vườn mình, cái rừng mình như thế thôi. Mình ở đây cũng không biết là chủ tịch biết từ tin nào hay là từ Kim Lâm hay là từ mấy ông công ty hay là từ cơ quan nào tổ chức chẳng biết. Khi mà chủ tịch tỉnh vào thăm á, sau một thời gian đó thì chủ tịch quyết định tặng cho là thôn Cà Bày một là cái bằng khen, riêng Lưu của một bằng khen. The villages of the people in the Central Highlands in general and Kabe village in particular were established on the basis of the dry rice civilization. These villages are merely only social organizations and also roots of the indigenous culture, where community cohesion is promoted very well. Whenever a local household needs help, it will receive support from the whole community. Only when punishments are applied based on the village rules and the high sense of awareness of Kabe villagers can community forests be protected effectively. The village rules not only have strong deterrent effects, but they are also of profound humanistic value, because forest and water protection is everyone's task. Active promotion of the values of the village rules
To effectively implement the regulations on community forest management and protection is a fine cultural feature of the Zarai people in particular and of ethnic minority people in general. The effective rule-based forest protection models in the north, the central region, and the central highlands, from Khaivak village in Lạng province, Saigon village in Lào Cai province, Sơn Lĩnh commune in Hà Tĩnh province, and Cao village in Quảng Bình province, to Cabay village in Kon Tum province, have proved that local communities can manage forest resources in a sustainable manner. More sustainability is ensured if their rights are recognized by the law through the certificate of long-term use of forest and forest land, and their rules are respected. Trước kia ta cứ nghĩ rằng là mọi dân tộc đốt nương làm rẫy tức là phá rừng. Thực ra mà nói là tôi nghĩ không phải như vậy. Hồi năm 1975 là tôi bắt đầu lên nhận công tác tại Kon Tum này thì tôi đi vào làm. Tôi thấy rằng là có những cái cánh rừng gần làng đồng bào dân tộc cái dãy đặc, cái non thôi, to bằng cổ chân thôi, nhưng mà nó lên kín đến nó chen người vào chứ không được. Tại sao có cái loại rừng gì mà nó lạ thế? Sao tôi mới biết đây là chính là rẫy. Rẫy sau khi mà họ làm 3 năm rồi thì đất bạc màu thì họ bỏ hoang thì rừng mọc trở lại. Khi nó mọc rộng đến mức như là cứ chen chân không lọt, chen vào không lọt. Vì sao như vậy? Vì khi họ làm rẫy là họ đốt sạch, làm cỏ sạch, xong họ trồng trọt, và hàng năm họ đều làm cỏ rất là kỹ. Cho đến khi họ bỏ đi thì cây rừng mọc lại. Cái việc mà giao đất, giao rừng cho cộng đồng làng tôi cho rằng là bà con rất phấn khởi. Thế nên nhìn chung là nhân dân là rất phấn khởi về công tác giao đất giao rừng. Đây là một bước ngoặt chính về phát triển kinh tế ở địa phương. Cảm thấy bà con vui, ai cũng thích. Phải vui chứ, phải vui, phải mừng chứ. Mong là do đảng nhà nước cho mình quản lý rừng. Cái đó là mình mong muốn để giao cho trong cộng đồng quản lý. Nếu mình phân chia từng hộ từng nhóm là chắc là không chống về cái tội phạm về cái lâm tạc. Mình muốn để trong cộng đồng để nó hòa giải được. Mình bất cứ đi đâu mình để mình đoàn kết. Từ khi mà giao đất giao dịch cho đến bây giờ là cộng đồng hầu như là không có chuyện xảy ra. Cái rừng cháy ở các thôn bản hầu như không có. Sau khi nhận rừng rồi tôi vẫn xác định rằng là những cái cây gỗ quý và phân loại hai là rừng sản xuất và rừng khoanh nuôi bảo vệ, và những cái cây gỗ như lim, như tín, những cây gỗ mà là có giá trị thì quan điểm của nhà nước cũng chỉ đạo là coi như là khoanh nuôi bảo vệ. Bản thân tôi cũng xác định như vậy, và đến giờ phút này thì cái mô hình của tôi thì nó rất hiệu quả. Về hiệu quả kinh tế thì về lâu về dài thì là sử dụng. Thứ hai nữa là nó cân bằng cái môi trường sinh thái, đặc biệt là giữ cái nguồn nước đấy, mang tính bền vững. Và cái này là không những mà mình nhưng còn thế giới nó yêu cầu. Các hộ gia đình mà giữ lại được rừng tự nhiên thì trong những năm đó họ khó khăn. Nhưng cho đến bây giờ thì giá trị kinh tế trên rừng rừng rất lớn. Họ biết giữ lại phần trọm đến đỉnh hoặc là giữ là cả phần khe để là đảm bảo sinh kế lâu dài, vừa có nguồn nước nhưng cái cơ bản là có được nguồn thu ổn định. Nguồn thu nó không lớn như kiểu trong kéo, trong cây nguyên liệu nhưng nó lại bền vững quanh năm. Giao đất cho rừng này phát huy tác dụng rất là tốt, rừng được bảo vệ, đảm bảo và không bị chặt phá. Những cái khu rừng nào mà gắn liền với cái thôn bản sinh hoạt ở đó thì công tác bảo vệ có hiệu quả. Do vậy là nó mang cái tính chất phù hợp với những cái thôn bản gắn với diện tích rừng ở gần, đặc biệt là gắn với những cái rừng thiêng, rừng đầu nguồn. Đây là cái việc cần phải nghiên cứu và phát huy. Sau khi mà chúng tôi tổ chức giao khoán cho bà con được quản lý và cộng đồng thì cái trách nhiệm của bà con ngày càng được nâng lên. Ưu điểm nhất của nó chính là phát huy được cái cộng đồng. Dân làng đứng ra là cam kết bảo vệ cái rừng đó. Từ cái hiến pháp rồi đến pháp luật, cái đó là mọi người ai cũng phải chấp hành rồi. Nhưng mà không bằng là cái người bản địa đâu, không bằng cái người trực tiếp đó đâu. Việc giao đất giao rừng cộng đồng theo tôi cũng vậy. Thì nhìn chung là nó phù hợp với cái trình độ quản lý, trình độ sản xuất và phong tục tập quán của địa phương ở một đồng bào dân tộc thiểu số ở miền núi.
Đây nó cũng là một cơ hội để chúng tôi chuẩn hóa được cái hồ sơ địa chính đối với lại đất rừng. Cái công tác quản lý bảo vệ rừng hiện nay nó được tốt hơn, bởi vì người dân là nó cũng thành chủ thực sự của cái khu rừng. Khi mà đã có cái trao cho bà con như thế, bà con có quyền lợi ở trong đó, nhưng mà lại đúng pháp luật, đúng pháp luật là thứ hai là bảo vệ được môi trường, thì rừng mình để sống trở lại. Tất cả các khu rừng cộng đồng thì gần như còn nguyên vẹn. Nếu mà các bạn đến cái khu vực rừng cộng đồng thì có cả cây to, có cả cây nhỏ, có tất cả những cái gọi là đảm bảo, như là giáo sư Thái Văn Trừng nói là rừng là một quần thể sinh lạc ấy.